Kẻ được mệnh danh là đệ nhất tán tu thiên nam, cả đời tính kế người trong thiên hạ, rốt cuộc lại trở thành quân cờ trong tay chính tổ tiên mình. Hắn 2 lần đồng hành cùng Hàn Lập vào sinh ra tử, vẫn toàn mạng trở ra, nhưng lại không thoát khỏi số kiếp làm áo cưới cho ma đầu ngàn năm. Cuộc đời Nam Lũng Hầu chính là minh chứng tàn khốc nhất cho câu nói tu tiên nghịch thiên, họa phúc khôn lường. Rốt cuộc, lão quái nguyên anh này đã phải trải qua những gì? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng kênh YouTube Review 5 phút tìm hiểu nhé. Nam Lũng Hầu xuất thân là hậu duệ của dòng dõi Thương Khôn thượng nhân, một vị tu sĩ cái thế từng tung hoành ngang dọc ngàn năm trước. Với tư chất trắc nguyệt, Nam Lũng Hầu tu luyện đến cảnh giới nguyên anh trung kỳ đỉnh phong, uy danh lẫy lừng, được xưng tụng là đệ nhất tán tu của vùng Thiên Nam. Cơ duyên và cũng là khởi nguồn của bi kịch bắt đầu khi Nam Lũng Hầu tìm thấy di vật của tổ tiên, đó là một tấm da thú rách nát và một ngọc giản ghi lại bí mật về động phủ của Thương Khôn thượng nhân. Trong đó hứa hẹn chứa đựng vô số kỳ chân dị bảo và đặc biệt là tấm bản đồ dẫn đến huyết chú chi môn trong tuyệt địa trụy ma cốc. Nam Lũng Hầu tin rằng đây là phúc phần tổ tiên để lại cho con cháu mà không hề hay biết rằng Thương Khôn thượng nhân năm xưa đã bị cổ ma đoạt xá. Di ngôn này thực chất là một cái bẫy tinh vi tồn tại suốt vạn năm, chờ đợi một hậu duệ có huyết mạch và tu vi đủ mạnh đến để phá giải phong ấn, giải phóng cho chủ hồn cổ ma. Trong ngọc giản đã ghi chép lại, động phủ của Thương Khôn thượng nhân được bao bọc bởi thái diệu thần cấm thượng cổ, một mình Nam Lũng Hầu không thể phá giải. Hắn buộc phải tìm kiếm những tu sĩ có thần thức cực mạnh để hỗ trợ. Tại hội giao dịch bí mật ở Điền Thiên Thành, Nam Lũng Hầu xuất hiện với vẻ ngoài phô trương, ngựa xe như nước, thị nữ vây quanh. Tại đây, hắn chạm trán Hàn Lập, nhận thấy thần thức của Hàn Lập thâm sâu khó lường, Nam Lũng Hầu chủ động tiếp cận, thậm chí còn dùng phép khích tướng và quy tắc giao dịch để thử tài. Sau khi trách va và xác nhận thực lực của đối phương không phải dạng tầm thường, Nam Lũng Hầu liền dùng bí mật về Bắc Cực Nguyên Quang và phương pháp luyện chế lưỡng nghi hoàn để mời Hàn Lập gia nhập đội ngũ thám hiểm. Không lâu sau, đội ngũ phá cấm được thành lập, cả nhóm trải qua vô số cuộc chiến với pháp sĩ Mục Lan Thảo Nguyên, rốt cuộc cũng tiến vào nội phủ và tìm thấy di hài của Thương Khôn thượng nhân. Thực chất, đây chỉ là hài cốt giả mà thôi. Ngay lúc chia chác bảo vật, lão già họ Vân bất ngờ lộ mặt thật là một trưởng lão ẩn mình của Quỷ Linh môn. Lão ta cấu kết với Phương Thiên Cổ, đánh lén Nam Lũng Hầu trọng thương, bị bạn thân phản bội, Nam Lũng Hầu lâm vào cảnh ngàn cân treo sợi tóc. Tuy nhiên, với bản lĩnh của một lão quái sống lâu năm, hắn lập tức ném một phần lợi ích cho Hàn Lập để lôi kéo đồng minh. Vậy là Nam Lũng Hầu và Hàn Lập liên thủ, một người dùng trận pháp phòng thủ, một người dùng thần thông công kích. Cuối cùng, đánh lui được nhóm người Quỷ Linh môn và thoát khỏi vòng vây. Sau trận chiến, Nam Lũng Hầu tuy bị thương nhưng vẫn giữ được tấm bản đồ chi tiết dẫn vào trụy ma cốc. Hắn chia tay Hàn Lập, hẹn ngày tái ngộ tại tuyệt địa này. Nhiều năm sau, khi sông bù độc hại của trụy ma cốc suy yếu, Nam Lũng Hầu tái xuất, rút kinh nghiệm từ lần bị phản bội trước và e ngại sự lớn mạnh của Hàn Lập. Lần này, hắn mời thêm Lỗ Vệ Anh, một trưởng lão nguyên anh của Thiên Đạo Minh, nổi tiếng cáo giả để cân bằng thế lực. Tổ đội 3 người chính thức tiến vào trụy ma cốc. Dưới sự dẫn đường của Nam Lũng Hầu, cả nhóm vượt qua vô vàn khe nứt không gian và chảm sát yêu thú thượng cổ hỏa thiềm thú để lấy nội đan. Tuy nhiên, khi tiến sâu vào nội cốc, Nam Lũng Hầu và Lỗ Vệ Anh đã có toan tính riêng. Lợi dụng địa hình hiểm trở, họ chủ động tách khỏi Hàn Lập, đi theo con đường bí mật trên bản đồ gia truyền để tìm đến kho báu thực sự. Cứ thế, Nam Lũng Hầu cùng Lỗ Vệ Anh vượt qua muôn trùng nguy hiểm. Cuối cùng, đứng trước huyết chú chi môn, nơi được cho là cất giấu di cốt và trọng bảo của cổ tu. Họ hợp lực phá vỡ phong ấn, cánh cửa mở ra, bên trong lộ ra một bộ hài cốt khô héo bị xiềng xích khóa chặt, xung quanh là nhiều bảo vật, trong đó nổi bật nhất là một chiếc hộp ngọc tỏa ra khí tức quỷ dị, được dán bùa chú chằng chịt. Lỗ Vệ Anh vốn tính đa nghi, cảm thấy bất an nên chấp nhận lấy những bảo vật khác. Nam Lũng Hầu tin tưởng tuyệt đối vào di ngôn của tổ tiên, quyết tâm độc chiếm chiếc hộp ngọc này. Lão cho rằng bên trong là bí kíp hoặc đan dược nghịch thiên có thể giúp bản thân đột phá nguyên anh hậu kỳ. Ngay khi Nam Lũng Hầu thi triển bí thuật, tay run run bóc gỡ lá bùa phong ấn, nắp hộp bật mở, không có tiên khí, không có tường vân, chỉ có một luồng hắc khí đen kịt, lạnh lẽo thấu xương lao vút ra ngoài. Đó chính là chủ hồn của cổ ma huyết diễm. Nó lao thẳng vào mi tâm Nam Lũng Hầu nhanh như chớp giật. Vị đệ nhất tán tu chỉ kịp rú lên một tiếng thảm thiết, toàn thân co giật dữ dội, gương mặt vặn vẹo trong đau đớn tột cùng. Nguyên thần của lão bị ma hồn nuốt chửng trong nháy mắt. Ánh mắt Nam Lũng Hầu vụt tắt, rồi bừng sáng trở lại với màu đỏ ngầu đầy tà khí. Nam Lũng Hầu đã thiệt mạng, kẻ đang đứng đó là cổ ma trong lốt xác phàm. Chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng, Lỗ Vệ Anh sợ vỡ mật, định bỏ chạy nhưng không kịp. Cổ ma ra tay tàn độc, Lỗ Vệ Anh phải tự hủy nhục thân để Nguyên Anh thoát thân. Sau đó, cổ ma dùng thân xác Nam Lũng Hầu không ngừng tàn sát các tu sĩ trong cốc, hút khô tinh huyết của họ để tẩm bổ cho ma thân. Trong đó có cả việc xử đẹp các trưởng lão Quỷ Linh môn để trả mối thù bị phản bội năm xưa. Dù lúc này hắn đã không còn là Nam Lũng Hầu. Sau đó, hắn giải phóng phân hồn thứ hai ma hồn hợp nhất, ma uy cái thế. Trên đường truy sát linh trúc quả và tìm cách phá vỡ không gian thoát khỏi Thiên Nam, cổ ma đụng độ Hàn Lập. Một trận đại chiến long trời lở đất diễn ra. Cổ ma dùng thân xác Nam Lũng Hầu thi triển huyết ảnh độn và các loại ma công thượng cổ, nhưng lại vấp phải sự khắc chế từ Ích Tà Thần Lôi và Đại Canh kiếm trận. Trong đòn quyết định,
Hàn Lập tung ra lưới lôi điện vàng rực bao trùm, thân xác Nam Lũng Hầu vốn đã bục nát vì không chịu nổi ma khí, liền bị thần lôi đánh trúng, cháy đen và vỡ vụn thành tro bụi. Trước tình thế ấy, cổ ma buộc phải bỏ lại cái xác tàn phế này, hóa thành hai cái đầu lâu đen xì, bay ra tiếp tục giao chiến. Cái tên Nam Lũng Hầu từ đây hoàn toàn biến mất khỏi thế gian. Có thể thấy, Nam Lũng Hầu là một hình mẫu điển hình cho các tán tu cao cấp ở Thiên Nam, mưu lược, tham vọng nhưng cũng đầy cẩn trọng. Tuy nhiên, chính tham vọng và sự tự tin thái quá vào những bí mật mình nắm giữ đã dẫn lão quái này đến bờ vực tử vong. Các đạo hữu thấy sao về nhân vật này? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nha. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại.